Người Việt Nam, nhất là thế hệ có tuổi thì rất mê đồ Nhật, và lúc nào nói đến đồ Nhật thì cũng nói là đồ Nhật nồi đồng cối đá. Khoảng từ những năm 80, những năm 90, hàng Nhật bắt đầu vào Việt Nam qua nhiều con đường khác nhau. Hàng xách tay, hàng bãi, hàng cũ từ Nhật mang về. Lúc ấy người Việt lần đầu tiên thấy có những món đồ kỳ lạ, cũ nhưng mà chạy rất tốt, chạy xước nhưng mà không hỏng, dùng mãi mà không chết. Một chiếc xe máy Nhật đã chạy mười mấy năm bên Nhật, về Việt Nam vẫn nổ máy đều. Một cái quạt điện đã cũ về cắm lên vẫn chạy êm ru. Trong khi đó, đồ mới nhưng chất lượng kém thì dùng vài năm đã hỏng. Đó là đồ ở đâu, không phải là đồ của Nhật. Sự so sánh ấy đã in rất sâu vào đầu óc của một thế hệ. Vậy vì sao người Việt Nam lại thích đồ Nhật? Và vì sao đồ Nhật lại bền đến thế? Đồ Nhật lại nồi đồng cối đá đến như vậy? Với những người lớn tuổi Việt Nam, đồ Nhật rất đáng tin. Tin rằng nó không bao giờ bị hỏng, tin rằng chỉ cần bật lên là chạy, tin rằng dùng lâu không phải nghĩ. Trong một xã hội từng trải qua nhiều biến động, sự đáng tin ấy có giá trị hơn rất nhiều so với vẻ hào nhoáng bên ngoài. Và người lớn tuổi không thích cảm giác phải đoán xem hôm nay nó có hỏng hay không. Họ thích sự ổn định và đồ Nhật cho họ đúng thứ đó. Nếu hỏi vì sao đồ Nhật bền, nhiều người sẽ trả lời rất nhanh. Vì Nhật Bản thì công nghệ họ cao, vì người Nhật thì kỷ luật, bởi vì người Nhật kỹ tính, rồi là Nhật học được từ Mỹ. Nhưng nói như thế thì vẫn còn hơi chung chung. Thực ra thì muốn hiểu cho ra nhẽ, muốn hiểu cho kỹ, chúng ta cũng không cần phải nhìn vào tàu Shinkansen này, robot ở trong nhà máy. Chỉ cần nhìn vào một căn hộ bình thường của người Nhật, mở bếp, mở nhà vệ sinh, nhìn cái xe ở bên ngoài bãi là thấy ngay câu trả lời. Ở đó từng món đồ nhỏ đều kể một câu chuyện rất Nhật, làm chậm, làm kỹ và làm để dùng lâu. Ví dụ gần gũi nhất là cái nồi cơm điện. Ở Việt Nam, không ít gia đình đang dùng nồi cơm Nhật nội địa, loại mua lại từ hàng bãi hoặc xách tay, hoặc có điều kiện thì mua từ bên kia rồi mang về. Có những chiếc nồi đã hơn chục năm tuổi, lớp vỏ ngoài đã ngả màu vàng, chữ in thì mờ đi. Nhưng mỗi ngày nấu vẫn hai nồi cơm đều tăm tắp, cơm chín từ trong ra ngoài, để cả ngày không thiêu, chỉ cần hâm lại là ăn ngay được. Nhiều người kể rằng thứ duy nhất họ phải thay trong suốt hơn chục năm sử dụng là cái vỏ, bởi vì xước, mà thay xong thì nồi lại chạy tiếp, không khác gì lúc mua mới. Điều đáng nói là người Nhật không thiết kế nồi cơm để nấu cho nhanh, mà là để nấu cho bền. Họ chấp nhận thời gian nấu lâu hơn, kết cấu phức tạp hơn, miễn là mỗi linh kiện đều chịu được việc hoạt động lặp đi lặp lại hàng nghìn, thậm chí là hàng chục nghìn lần. Với họ, nồi cơm không phải là đồ điện tử tiêu dùng theo mùa, mà là một phần của sinh hoạt gia đình, thứ sẽ theo chủ nhà suốt nhiều năm. Chính vì thế chớ trêu thay, nồi cơm điện lại là một trong những sản phẩm khiến các hãng Nhật Bản đau đầu nhất về doanh số. Khách mua một lần rồi biến mất cả chục năm, không quay lại mua cái mới. Từ nồi cơm thì hãy nhìn sang con dao bếp, câu chuyện thì cũng rất rõ. Ở Nhật, dao bếp không được xem là đồ dùng chán thì vứt. Nó gần như là một vật gắn bó suốt đời. Một con dao tốt được mua từ khi mới lập gia đình, qua nhiều lần mài, nhiều lần thay cán, nhưng mà lưỡi dao thì vẫn ở đó. Người Nhật không làm dao theo kiểu cứng vĩnh viễn, vì họ hiểu rằng cứng quá thì giòn và dễ mẻ. Họ làm dao theo cách của họ để nó mòn từ từ, mòn có kiểm soát, để người dùng mài lại và phục hồi độ sắc. Con dao vì thế không chỉ là công cụ mà còn là thứ lớn lên của người sử dụng. Điều này dẫn đến một nghịch lý rất thú vị. Những hãng dao truyền thống của Nhật không thể sống bằng việc bán thật nhiều dao cho cùng một người. Họ sống bằng uy tín, bằng việc đầu bếp giới thiệu cho nhau, bằng việc khách mới tìm đến vì nghe danh. Kinh doanh kiểu này không bao giờ bùng nổ doanh thu, nhưng mà tồn tại bền bỉ hàng trăm năm. Đấy là cái bền của văn hóa, chứ không chỉ là cái bền của vật liệu. Rồi đến một cái biểu tượng khác của Nhật Bản mà ai nghe xong cũng buồn cười, thì đó là cái bồn cầu. Nghe thì buồn cười thật, vì ở nhiều nơi trên thế giới, bồn cầu đơn giản chỉ là cái để giải quyết cái nhu cầu của mình mà thôi. Càng ít thứ gắn vào càng tốt. Nhưng ở Nhật, bồn cầu lại được nâng lên thành một sản phẩm công nghệ đúng nghĩa. Và chính vì thế, nó trở thành ví dụ rõ nhất cho cách người Nhật suy nghĩ khi làm một cái đồ gì đấy. Hãy thử tưởng tượng xem, bồn cầu Nhật Bản phải làm việc trong điều kiện khắc nghiệt đến mức nào. Nó vừa liên quan đến nước, vừa liên quan đến điện, lại đặt trong không gian kín, ẩm, nhiệt độ thay đổi liên tục giữa mùa hè nóng ẩm và mùa đông rất là lạnh. Người dùng thì đủ mọi kiểu, trẻ con, người già, người vội vàng, người cẩn thận, người dùng sai hướng dẫn. Ở nhiều nước, chỉ cần một yếu tố trong số đó thôi đã đủ khiến đồ điện tử dở chừng. Vậy mà bồn cầu ở Nhật Bản vẫn hoạt động ổn định suốt 10, 15, thậm chí là lâu hơn số năm đó. Ở đây đang nói bồn cầu điện tử nhé, không phải là cái bồn cầu bình thường. Điều này không phải là ngẫu nhiên. Người Nhật khi thiết kế bồn cầu thì không xem nó là đồ điện tử thời thượng, mà xem nó như một thiết bị hạ tầng ở trong gia đình. Nghĩa là nó phải chạy âm thầm, không được phép hỏng bất ngờ, và tuyệt đối không được làm người dùng lúng túng, bởi vì lúng túng cái lúc đấy thì chết dở. Nghĩ mà xem, nếu một cái bồn cầu hỏng giữa chừng, đó không chỉ là chuyện bất tiện mà là chuyện rất là mất mặt, mất mũi và rất mùi. Chính nỗi sợ làm người khác khó xử ấy đã buộc người Nhật phải làm mọi thứ thật chắc.
Vì thế, các linh kiện quan trọng trong bồn cầu điện tử Nhật Bản thường được thiết kế theo nguyên tắc chạy dưới tải, bo mạch không bị ép làm việc ở mức tối đa, motor vòi xịt không quay sát ngưỡng chịu đựng, cảm biến có biên độ an toàn lớn. Nói nôm na, họ chấp nhận làm dư một chút, chậm một chút, miễn là không bị quá sức. Chính cái sự dư giả đó khiến tuổi thọ linh kiện kéo dài hơn rất nhiều so với mức sử dụng thực tế. Và người Nhật cũng không thích cái kiểu là hỏng thay mới. Với họ thế là lãng phí quá, làm phiền hàng người khác là dấu hiệu của một sản phẩm thiết kế chưa đủ tốt. Vì thế bồn cầu Nhật không chỉ là sản phẩm công nghệ mà còn là bài học về cách tôn trọng người dùng. Nhưng cũng chính vì thế, các hãng sản xuất lại không thể kỳ vọng khách hàng đổi bồn cầu thường xuyên. Một lần nữa, chất lượng lại trở thành con dao hai lưỡi ở trong kinh doanh. Nhìn sang nồi niêu xoong chảo, câu chuyện tiếp tục lặp lại theo cách rất Nhật. Người Nhật hiếm khi quảng cáo chảo chống dính dùng 10 năm không bong. Họ nói thẳng rằng cái lớp chống dính này là lớp phủ, dùng thì sẽ mòn. Nhưng cái họ làm kỹ là thân chảo, đáy chảo, độ dày, độ phẳng và khả năng truyền nhiệt đều. Khi cái lớp chống dính hết tác dụng, người dùng vẫn còn một cái chảo rất tốt để tiếp tục sử dụng theo cách khác hoặc thay chảo mới mà không có cảm giác bị lừa. Rời khỏi gian bếp thì xuống với khu vực để xe, câu chuyện lại quen thuộc xuất hiện. Xe máy, ô tô Nhật Bản từ lâu mang tiếng là kẻ thù của thợ sửa chữa. Không phải vì không hỏng mà vì hỏng rất ít, và hỏng thì cũng rõ nguyên nhân, rõ bệnh. Ở Việt Nam không thiếu những chiếc xe Nhật chạy 20-30 năm vẫn lăn bánh mỗi ngày. Chủ xe không đổi vì xe hỏng mà vì muốn xe mới và muốn tiện nghi hơn mà thôi. Tức là sản phẩm không ép người dùng phải mua lại mà để họ tự nguyện quyết định khi nhu cầu thay đổi. Và từ tất cả những ví dụ đó, một câu hỏi tự nhiên xuất hiện. Có doanh nghiệp Nhật Bản nào phá sản vì đồ của họ bền quá hay chưa? Câu trả lời thẳng thắn là chưa có hãng nào sụp đổ chỉ vì sản phẩm quá bền. Nhưng đã có rất nhiều hãng rơi vào khủng hoảng vì bán chậm. Panasonic, Sharp, Toshiba từng thống trị đồ gia dụng nhưng rồi phải tái cấu trúc, bán bớt mảng kinh doanh, thu hẹp quy mô hoặc là bán mình. Lý do không nằm ở chất lượng kém mà nằm ở việc thị trường nội địa bão hòa, người dân không cần mua đồ mới vì đồ cũ vẫn chạy tốt. Trong khi đó các đối thủ từ Hàn Quốc, Trung Quốc lại đi theo hướng khác, mẫu mã đổi nhanh, tính năng mới ra liên tục, quảng cáo dồn dập, đánh mạnh vào tâm lý thích cái mới. Và cũng phải nói thật rằng hàng Nhật bây giờ thì chất lượng hình như là hơi kém một tí, trong khi hàng Trung và hàng Hàn thì cũng bền hơn nhiều. Cuộc chơi ấy không hề dễ chịu cho người Nhật, nhưng điều đáng nói là họ hiếm khi chọn cách làm đồ kém đi để bán nhanh hơn. Với họ, giảm chất lượng đồng nghĩa với việc mất danh dự, và cái đó thì không thể chấp nhận, trừ những hãng Nhật đã bán mình các bạn nhé. Có rất là nhiều hãng, tên tuổi thương hiệu thì Nhật, nhưng mà thực ra họ bán mình từ lâu lắm rồi. Cuối cùng, nói gọn lại cho dễ hiểu, đồ Nhật bền không phải vì người Nhật có công nghệ thần thánh gì, mà vì họ làm đồ như thế thì chính gia đình mình sẽ dùng nó trong nhiều năm. Họ sợ cái đồ hỏng thì làm phiền người khác, họ sợ phải xin lỗi khách hàng, sợ bị người ta nhìn bằng ánh mắt không tôn trọng. Nỗi sợ ấy rất là Nhật, qua thời gian kết tinh trở thành đội bền. Thế nên mới có một nghịch lý vừa buồn cười và rất thật. Đồ Nhật giúp người tiêu dùng cảm thấy yên tâm rất lâu, nhưng lại không giúp doanh nghiệp giàu nhanh. Và người Nhật chấp nhận điều đó. Với họ, bán chậm còn hơn bán xong mà phải cúi đầu xin lỗi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.